Hàn Sương, các chủ của Cửu Tiêu Các. Ông chủ, cái này bao nhiêu tiền? Tất cả buông ra cho tôi. Hôm nay đóng cửa thị trường sớm. Tất cả cút đi ngay lập tức. Lương Tam, ngừng kinh doanh. Cô bị điếc sao? Giờ mở cửa thị trường đều có quy định. Bây giờ vẫn chưa tới giờ đóng cửa. Anh thuộc bộ phận nào? Bộ phận. Cô bé, cô đã từng nghe danh Hải gia chưa? Mặc Diêm La của tỉnh Đông, Trần Trấn Hải. Coi như ông biết điều. Hải gia hôm nay về Liễu Thành hoài niệm. Đại ca của tôi phải hộ tống ông ấy đến thị trường dạo chơi. Nếu dám làm phiền hứng thú của Hải gia, đây chính là kết cục của cô. Anh làm bẩn quần áo của tôi rồi. Có ý kiến gì sao? Xin lỗi đi. Xin lỗi sao? Vậy có cần tôi giúp cô cởi quần áo ra để tôi giặt cho không? Tôi bảo anh xin lỗi. Các anh em, con nhỏ này không biết điều. Linh, cởi quần áo nó ra cho tôi, để đích thân tôi giặt cho nó. Khốn kiếp. Cái miệng thối quá nhỉ. Đại ca của tôi chính là thủ lĩnh giới ngầm, được đích thân Hải gia chỉ định. Nếu hôm nay cô không buông tôi ra thì cô cứ chờ chầu trời ở đây đi. Tôi đứng ngay tại đây, xem ai dám động vào tôi, dám động vào người của tôi. Chán sống rồi sao? Đại ca của tôi tới rồi. Cô cứ chờ chầu trời đi. Chuyện này không thể trách tôi. Là hắn bảo tôi buông tay mà. Cô đang khiêu khích tôi sao? Trịnh Khôi, cường hào ác bá của Liễu Thành. Đại ca, anh có nói lý lẽ không vậy? Là hắn làm bẩn quần tôi, lại còn muốn động tay động chân với tôi. Tôi chỉ đang dạy quy tắc thôi. Quy tắc? Ở Liễu Thành này, lời tôi nói chính là quy tắc. Quỳ xuống, dùng đầu của cô dập vỡ quả dưa hấu này cho tôi. Sau đó dập đầu 3 cái trước mặt các anh em của tôi. Chuyện này tôi sẽ coi như bỏ qua. Trần Trấn Hải dạy anh bắt nạt phụ nữ như thế này sao? Chán sống. Danh hiệu của Hải gia mà cô cũng dám bàn luận sao? Cô nhóc, tôi nể tình cô là phụ nữ. Cô bất kính với tôi có thể tha cho cô. Nhưng Hải gia ở thành phố này đã bành trướng thế lực suốt hơn nửa đời người, nay được Cửu Tiêu Các sắc phong, thay mặt quản lý tập đoàn Vạn Hoa, quyền thế ngút trời. Cô bất kính với ông ấy, cả thành phố này không ai có thể bảo vệ được cô. Cho dù Trần Trấn Hải có đến, ông ấy có thể làm gì tôi chứ? Cô vội đi đầu thai đến thế sao? 2 phút. 2 phút gì chứ? Tiêu Triệt. Tiêu Triệt, thành viên Cửu Tiêu Các. Các chủ, bảo Trần Trấn Hải trong vòng 2 phút phải đến chợ ở đường Tây Liễu Thành gặp tôi. Chậm 1 giây, nhà họ Trần bị xóa tên khỏi tỉnh Đông. Rõ. Trần Trấn Hải, người điều hành tạm thời của tập đoàn Vạn Hoa. Là điện thoại của các chủ. Các chủ lệnh cho ông trong vòng 2 phút phải đến chợ ở đường Tây Liễu Thành. Chậm 1 giây, nhà họ Trần bị xóa tên khỏi tỉnh Đông. Cô nhóc, Hải gia đích thân tới Liễu Thành, đến cả tôi còn không có tư cách đi tiếp đón. Cô dựa vào một cú điện thoại lại có thể khiến ông ta đến tận đây, còn muốn khiến nhà họ Trần bị xóa tên khỏi thành phố này sao? Các anh em, lột đồ nó cho tôi. Trịnh Khôi, gan của cậu cũng lớn thật. Trịnh Khôi, thằng nhãi, cậu sống chán rồi phải không? Hải gia, sao ngài lại đến sớm thế này? Cút ra chỗ khác. Tiêu Triệt bái kiến các chủ. Trần Trấn Hải ở tỉnh Đông. Bái kiến các chủ. Đây, các chủ. Đồ không có mắt, quản cho tốt đám thuộc hạ của ông. Còn có lần sau, vị trí Mặc Diêm La của tỉnh Đông nên đổi người thôi. Vâng. Hải gia, tôi sai rồi. Hải gia, ngài nghe tôi nói, tôi giải thích với ngài. Cô ta, tôi không biết. Cô ta, tôi không biết. Khốn kiếp. Người đâu? Mang hắn xuống cho tôi.
Dịch Hiên đâu? Không phải nói Tần tổng bận lắm, không có thời gian gặp cô. Trợ lý Ngô, trợ lý hành chính của Tần Dịch Hiên. Ký cái này đi, ký xong là cô có thể đi rồi. Đơn ly hôn. Đây là ý gì? Ý còn chưa đủ rõ sao? Cuộc hôn nhân giữa cô và Tần tổng đã đến hồi kết. Tại sao? Tự lượng sức mình đi. Cô bây giờ còn xứng đáng đứng cạnh Tần tổng không? Tôi không xứng với anh ấy sao? Chẳng phải vậy sao? Tần tổng đã dùng 5 năm để vực dậy nhà họ Tần sắp phá sản. Giờ đây anh ấy đã trở thành người đứng đầu giới thương mại Liễu Thành. Chỉ cần hợp tác với tập đoàn Vạn Hoa tối nay được chốt lại, sự nghiệp của anh ấy sẽ càng thăng tiến như diều gặp gió. Còn cô thì sao? Chỉ biết ở nhà đợi anh ấy nuôi, chẳng có ích lợi gì cả. Đừng dùng chút tầm nhìn hạn hẹp đó mà suy đoán tôi. Sức nặng của tôi cô còn chưa hiểu đâu. Tôi không hiểu. Chẳng lẽ cô còn che giấu thân phận gì? Có thể sánh ngang với Hải gia, người nắm giữ tập đoàn Vạn Hoa sao? Trần Trấn Hải sao? Ông ta còn chưa đủ tư cách để so sánh với tôi. Đừng có nằm mơ giữa ban ngày nữa. Hàn Sương, tôi khuyên cô nên ký sớm đi. Vẫn còn nhận được khoản bồi thường mà Tần tổng dành cho cô, đủ để cô sống an nhàn cả đời rồi. Tôi muốn nghe chính miệng anh ấy nói. Chuyện nhỏ thế này không cần phiền đến Tần tổng. Cô phải hiểu rằng với thân phận và địa vị của Tần tổng hiện nay, muốn ly hôn hoàn toàn không cần phải thông báo cho cô. Gọi cô đến đây lại còn cho cô bồi thường, đã là nể mặt cô lắm rồi. Không có gì để nói cả. Anh ấy không xuất hiện thì tôi sẽ không ký vào đây. Hàn Sương, cô đã làm loạn đủ chưa? Cô làm vậy chỉ khiến người khác thấy ghê tởm. Tần Dịch Hiên, chủ tịch tập đoàn Tần Thị. Cuối cùng anh cũng chịu xuất hiện rồi. Đây là 10 triệu. Ký tên đi. Từ nay về sau đừng bao giờ xuất hiện trước mặt tôi nữa. 5 năm qua của chúng ta, trong mắt anh là thứ có thể dùng tiền để đo lường sao? Sao nào? Chỉ ít sao? Được, cứ ra giá đi, chỉ cần đừng quá đáng. Tôi sẽ đáp ứng cô. Rốt cuộc anh có hiểu không? Trong mắt anh, tiền bạc và địa vị thực sự quan trọng hơn bất cứ thứ gì sao? Người không hiểu là cô. Cô vẫn chưa nhìn ra khoảng cách giữa chúng ta sao? Đến thứ tôi muốn là gì cô còn không biết. Vậy còn sự hy sinh của tôi trong 5 năm qua thì sao? Sự hy sinh mà cô nói đối với tôi chẳng đáng một xu. Thứ tôi muốn cô không cho được. Tại sao anh dám khẳng định thứ anh muốn tôi không cho được? Đừng nói là anh thực sự tưởng rằng dựa vào chút bản lĩnh đó của anh mà có thể đưa nhà họ Tần đang lụi bại lên được vị trí như ngày hôm nay đấy nhé. Anh có biết không, nhà họ Tần có được địa vị như hôm nay tất cả đều nhờ tôi cả. Đừng có tự tô điểm cho khuôn mặt mình nữa. Nói thẳng ra, chẳng phải cô muốn bám lấy Tần tổng để hưởng lợi sao? Cũng không tự soi gương xem mình là loại gì đi. Nói quá đúng. Hứa Mộng Kỳ, thiên kim tiểu thư nhà họ Hứa ở tỉnh Đông. Có những người đúng là không biết tự lượng sức mình. Dịch Hiên, đây là chiếc đồng hồ kim cương phiên bản giới hạn của Đức Mễ Lạc mà lần trước hẹn hò anh đã để mắt tới. 2 triệu. Tôi đã mua cho anh rồi đây. Cô ta nói câu đó có ý gì? Hẹn hò. Đây là lý do khiến anh muốn ly hôn với tôi sao? Cô có thể nghĩ như vậy, nhưng tôi phải nói cho cô biết, vợ của Tần Dịch Hiên tôi đây tuyệt đối không thể là một người nội trợ chỉ biết giặt giũ, nấu nướng. Được, tôi hiểu rồi. Tần Dịch Hiên, tốt nhất anh đừng hối hận. Dựa vào cô mà cũng xứng để Tần tổng phải hối hận sao? Tối nay tập đoàn Vạn Hoa sẽ vào Liễu Thành và công khai đấu thầu. Còn Dịch Hiên đã nhận được sự ưu ái của tập đoàn Vạn Hoa, trúng thầu trước thời hạn. Chờ đến tối kết quả được công bố, Dịch Hiên sẽ trở thành huyền thoại trẻ tuổi nhất trong giới thương nhân đại hạ. Những chuyện của giới thượng lưu này, một người nội trợ như cô e là chưa từng nghe qua bao giờ. Cũng phải, tầm mắt của cô chỉ đến thế thôi. Mắt chó coi thường người khác, không ngại nói cho cô biết Vạn Hoa vào Liễu Thành là do tôi gật đầu. Cô gật đầu. Sao cô không nói Trần Trấn Hải của tỉnh Đông gặp cô cũng phải cúi đầu? Không sai, ông ta đúng là phải nghe lời tôi. Hàn Sương, cô vẫn chưa quậy đủ sao? Mở miệng là toàn lời nói bậy, không thấy xấu hổ sao? Thôi được rồi,
Thấy cô cố gồng mình ở đây trông đáng thương thật đấy. Nói thật cho cô biết, Vạn Hoa và nhà họ Hứa chúng tôi luôn giữ mối quan hệ hợp tác thân thiết. Ngay cả lần vào Liễu Thành này cũng là do tôi đứng ra bắt cầu nối nhịp. Tôi chưa từng nghe qua có nhân vật như cô đấy. Do cô thúc đẩy. Hứa Mộng Kỳ, cô là cái thá gì chứ? Cô câm miệng. Hàn Sương, tôi nói cho cô biết, điều hối hận nhất đời này của tôi chính là lúc trước đã mù mắt mới cưới cô. Mau ký vào thỏa thuận đi, bớt ở đây chướng mắt. Được. Tần Dịch Hiên, anh thật giỏi. Là Hàn Sương tôi không trèo cao nổi. Trả lại cho tôi miếng ngọc bội gia truyền mà mẹ tôi để lại cho con rể nhà họ Hàn. Từ nay về sau, anh và tôi không còn quan hệ gì nữa. Cầm lấy. Từ nay về sau, chúng ta không còn dính dáng gì nữa. Số tiền này của anh căn bản không lọt nổi vào mắt tôi. Tần Dịch Hiên, mỗi câu anh nói ngày hôm nay, tốt nhất anh nên nhớ kỹ cho tôi. Thứ không biết xấu hổ. Anh Dịch Hiên, em đã đặt nhà hàng Pháp rồi. Chúng ta đi ăn mừng chút nhé. Không cần. Tôi không có khẩu vị. Hứa tiểu thư, lần trước gặp mặt chúng ta chỉ bàn chuyện hợp tác, không phải hẹn hò. Thứ này cô cầm về đi. Là em đường đột rồi. Phải rồi. Anh Dịch Hiên, tiệc đấu thầu tối nay, nghe nói vị nhân vật lớn đứng sau lưng Hải gia cũng sẽ xuất hiện. Là vị trong Cửu Tiêu Các đó sao? Đúng, chính là vị đó. Cô ấy mới là nhân vật thực sự ở trên đỉnh cao. Nói ra có thể anh không tin, tôi với cô ấy quen biết nhau, có thể coi là bạn tâm giao đấy. Vậy Hứa tiểu thư, nếu có thể giúp Tần tổng giới thiệu một tiếng thì sau này, đó là điều đương nhiên. Anh Dịch Hiên, đợi đến bữa tiệc đấu thầu tối nay, em sẽ giới thiệu anh với người đó. Chỉ cần anh có thể chiếm được sự yêu ái của người đó, thì địa vị của anh ở tỉnh Đông sau này sẽ vững như bàn thạch. Cảm ơn Hứa tiểu thư. Anh Dịch Hiên, anh khách sáo với em làm gì chứ? Vậy em đi chuẩn bị trước đây. Hẹn gặp anh ở bữa tiệc tối. Được. Hiểu lệ. Cô nghĩ lúc nãy tôi làm vậy có đúng không? Tất nhiên rồi, Tần tổng, với thân phận và địa vị hiện tại của ngài, chỉ có những người gia thế hiển hách như Hứa tiểu thư mới có thể giúp ngài một tay, mới xứng đáng đứng bên cạnh ngài, chứ không phải người đàn bà không biết tốt xấu đó. Ba vị thứ lỗi, tôi xin phép. Đứng lại. Ai cho cô vào đây? Cửa không khóa, tôi tự đi vào thôi. Ở đây giả vờ thanh cao cái gì chứ? Chỗ như thế này mà cũng là nơi cô có thể đặt chân vào sao? Bám đuôi chúng tôi như con đỉa. Không phải là muốn bám lấy Tần tổng không buông đấy chứ? Hàn Sương, cứ dây dưa như vậy chỉ khiến người ta thêm ghê tởm. Các người có phải quá tự đề cao bản thân mình rồi không? Cô. Mẹ. Alo. Dịch Hiên, mẹ và em gái con bị đánh rồi. Cái gì? Là ai làm? Là người đàn bà Hàn Sương đó. Cô ta tiêu tiền của con ở bên ngoài lăng nhăng. Ta và em gái con bắt gặp. Vũ Đồng thấy chướng mắt nên mới nói cô ta vài câu. Không ngờ cô ta lại ra tay đánh người. Ta vào can ngăn cũng bị nó đánh rất đau.
Dịch Hiên, con phải làm chủ cho bọn ta. Nhất định không được tha cho người đàn bà đó. Các người cứ đợi ở bệnh viện, chuyện này con sẽ xử lý. Hàn Sương, tại sao cô lại đánh Vũ Đồng và mẹ tôi phải nhập viện? Là Tần Vũ Đồng, cô ta lấy ngọc của tôi. Hàn Sương, cô còn chút lương tâm nào không? Đó là mẹ đẻ và em gái ruột của Tần tổng đấy. Cô có hiểu lầm gì thì không thể nói năng đàng hoàng sao? Tại sao lại đánh người trước khi cô vội vàng buộc tội tôi? Chẳng lẽ không nên hỏi rõ ngọn ngành sự việc trước sao? Hàn Sương, tôi thật không ngờ cô lại là hạng người như vậy. Chỉ vì tôi ly hôn với cô mà cô lại tìm đàn ông bên ngoài, còn chút giận lên gia đình tôi. Trong lòng anh, tôi là loại người như thế sao? Chẳng lẽ không nên hỏi rõ tại sao hả? Tôi không quan tâm cô có lý do gì. Bây giờ lập tức đến bệnh viện xin lỗi mẹ tôi. Người nên xin lỗi là bọn họ. Chẳng trách Dịch Hiên lại ly hôn với cô. Đúng là một đóa bạch liên hoa chính hiệu. Vừa ăn cướp vừa la làng. Đêm nay danh lưu tỉnh Đông tụ họp. Cô tự tiện xông vào chính là nộp mạng. Dịch Hiên bảo cô xin lỗi là để giữ thể diện cho cô, mở cho cô một đường sống. Cô đúng là không biết điều. Đường sống của Hàn Sương tôi chưa đến lượt anh ta ban phát. Còn về việc tự tiện xông vào, cô có thể đi hỏi Trần Trấn Hải xem. Nếu không có tôi, bữa tiệc này ông ta có dám bắt đầu không? Khẩu khí lớn thật đấy. Kẻ không biết chuyện còn tưởng là nhân vật lớn nào. Mụ đàn bà đánh đá từ đâu ra thế này, khoác trên mình bộ lễ phục cũng không che nổi sự tầm thường trên người. Đúng là đen đủi mà. Khẩu khí khá lớn đấy. Cô thật là không biết sợ là gì. Đây chẳng phải là vợ cũ của Tần tổng sao? Dám ở đây nói càn, nói bậy. Tôi thấy cô chán sống rồi. Hàn Sương, cô điên rồi sao? Cô có biết mình đang nói gì không? Kẻ không biết sinh tử, dám mạo phạm Hải gia, còn không mau quỳ xuống cho tôi. Muốn tôi quỳ xuống? Ông vẫn chưa đủ tư cách. Ngụy tổng chưa đủ tư cách. Vậy cộng thêm người nắm quyền của tập đoàn Tào Thị là tôi. Đủ chưa? Chưa đủ. Có chút thú vị. Vậy cộng thêm nhà họ Uông ở tỉnh Đông là tôi thì sao? Vẫn còn kém xa lắm. Hàn Sương, nhìn cho kỹ đi. Ba vị này đại diện cho quyền thế đỉnh cao của cả tỉnh Đông. Chỉ cần họ nói một câu là đủ để cô biến mất khỏi thế giới này. Nhất định phải làm tuyệt tình đến vậy sao? Làm tuyệt tình thì đã sao? Xin lỗi, mau xin lỗi họ đi. Tôi đã nói rồi, họ không xứng. Hàn Sương, là cô tự mình chán sống. Đừng có liên lụy đến Tần tổng của chúng tôi. Đã như vậy, vậy cộng thêm nhà họ Hứa ở tỉnh Đông chúng tôi. Nhà họ Hứa, không sai. Yến tiệc đêm nay không chỉ có Hải gia đang thay mặt quản lý Vạn Hoa, mà còn có một vị nhân vật lớn sắp đến. Nhà họ Hứa chúng tôi sẽ được diện kiến vị đó. Sau này công thành danh toại, ngay trong tầm mắt. Bây giờ cô thấy đủ chưa? Nhà họ Hứa lại tính là cái thứ gì chứ? Cô, tôi biết những người ngồi đây hôm nay đều muốn dẫm lên tôi để lấy oai. Nhưng rất tiếc, tôi nói cho các người biết, các người đều không đủ tư cách. Nhìn khắp cả tỉnh Đông, cô vẫn là người đầu tiên dám đối đầu với quyền thế tầng cao nhất. Nếu cô nhất quyết muốn trở thành kẻ địch của cả tỉnh Đông, vậy tôi sẽ thành toàn cho tham vọng đó của cô. Người đâu? Hàn Sương, cô đúng là hết thuốc chữa. Trước tiên hãy phế cánh tay của cô ta đi. Tôi muốn xem thử xương cốt của kẻ dám đối đầu với cả tỉnh Đông rốt cuộc cứng đến mức nào. Dừng tay. Tôi xem kẻ nào dám bất kính với cô ấy. Ăn nói hồ đồ, tầm nhìn hạn hẹp. Các người có biết cô ấy là ai không? Còn không mau cút đi. Vị soái ca này, lẽ nào anh muốn bảo vệ cô ta? Chuyện này chưa đến lượt cô phải lo. Việc cô cần làm bây giờ chính là xin lỗi ngay lập tức, vì nhà họ Hứa của cô và vì cha của cô, để lại một con đường sống. Nếu hôm nay tôi không xin lỗi cô ta, chẳng lẽ cô ta còn có thể diệt cả nhà họ Hứa của chúng tôi sao?
Cô có thể thử xem. Tôi sợ quá đi mất. Chưa nói đến việc tối nay nhà họ Hứa chúng tôi sẽ được diện kiến vị nhân vật lớn đó. Một bước lên mây. Chỉ nói đến nhà họ Hứa chúng tôi đã đứng vững tại tỉnh Đông 50 năm, trường tồn không suy. Lại còn có Hải gia Mạc Diêm La đang hoành hành ở tỉnh Đông chống lưng. Cô ta có thân phận cao quý đến mức nào mà đòi tiêu diệt nhà họ Hứa chúng tôi? Chỉ dựa vào cái miệng của cô ta thôi sao? Cũng không xem lại bản thân là cái thá gì. Anh dám đánh tôi? Đánh cô thì đã sao? Tuy nhiên, những gì cô vừa nói quả thật không sai. Để tiêu diệt nhà họ Hứa các người, đúng là chỉ cần động cái miệng là đủ rồi. Tiêu Triệt, thông báo xuống dưới, cuộc gặp với nhà họ Hứa đẩy lên sớm hơn. Bảo Trần Trấn Hải đưa gia chủ nhà họ Hứa tới đây cho tôi. Cố thiếu, Hứa Chấn Đỉnh, gia chủ nhà họ Hứa, mời ngài nếm thử trà long tỉnh Tiền Minh. Gia chủ Hứa khách khí quá rồi. Thưa chủ tịch, xe đã chuẩn bị xong. Trợ lý của Hứa Chấn Đỉnh sẵn sàng khởi hành bất cứ lúc nào. Được, cô lùi xuống trước đi. Cố thiếu, ngài có điều chưa biết, tâm huyết cả đời tôi bỏ ra, cuối cùng cũng được đền đáp. Qua đêm nay, nhà họ Hứa chúng tôi sẽ một bước lên mây. Một bước lên mây. Xem tôi kích động đến mức khiến ngài chê cười rồi. Nhớ lúc trước Hải gia Giá Lâm tỉnh Đông, nhà họ Hứa chúng tôi tự nguyện quy thuận dưới trướng ngài ấy, từng bị ba đại thế gia Tào, Ngụy, Uông coi chúng tôi như trò cười. Giờ nhìn lại mà xem, ba đại thế gia kia sớm đã chẳng còn khí thế. Nhìn thấy Hải gia chẳng phải đều khúm núm cúi đầu sao? Ngược lại là nhà họ Hứa chúng tôi không chỉ chọn đúng phe, sau này còn có hy vọng trở thành thế gia đứng đầu tỉnh Đông. Gia chủ Hứa có thể cô có thể giãn, tầm nhìn này quả thật hiếm có. Cố thiếu, ngài thực sự làm tôi xấu hổ rồi. So với ngài, nhà họ Hứa vẫn còn kém xa. Dù sao tỉnh Đông cũng chỉ là một nơi nhỏ bé. Cố thiếu, ngài đã từng nghe đến Cửu Tiêu Các chưa? Tất nhiên rồi. Nghe đồn đó là tồn tại ẩn thế, cổ xưa nhất của đại hạ, từng bảo vệ long mạch, mở mang bờ cõi. Chính là nó. Cửu Tiêu Các truyền thừa ngàn năm, lấy quốc gia làm gốc. Các chủ của họ càng là tồn tại đứng trên vạn người. Những thủ trưởng đại hạ ngày nay cũng phải kính sợ cô ta 3 phần. Không biết vì sao, vị các chủ này 5 năm trước đột nhiên bặt vô âm tín. Tuy nhiên, nghe nói tối nay cô ta sẽ xuất thế. Xuất thế? Ngay tại buổi tiệc chiêu đãi đấu thầu tối nay sao? Không sai. Nếu nhà họ Hứa chúng tôi có thể nhận được sự ưu ái, đừng nói là tỉnh Đông, nhìn ra cả toàn quốc đều có thể đứng vững gót chân. Vậy tôi xin chúc gia chủ Hứa đạt được ý nguyện. Hải gia lại giục tôi rồi. Chắc là bên kia đã chuẩn bị xong. Alo, Hải gia, Hứa Chấn Đỉnh, ông sinh được đứa con gái tốt đấy. Cho ông 10 phút, lập tức cút đến hội trường tiệc đấu thầu để tạ tội. Nếu 10 phút nữa không đến, đêm nay nhà họ Hứa của ông sẽ hoàn toàn biến mất. Hải gia, alo. Người đâu? Mau đến hiện trường tiệc đấu thầu. Nhanh lên, được. Cùng đi đi. Hôm nay cũng đã làm phiền gia chủ Hứa rồi. Đi. Nhà họ Hứa này đúng là không thể trở thành thế gia đứng đầu tỉnh Đông rồi. Thẩm Mộ Phàm. Alo, anh Phàm, tôi đã lấy được thư mời rồi. Tốt, tôi đến ngay đây. Thẩm Mộ Phàm, vị hôn thê này của anh
quả thực còn hơn cả tưởng tượng đấy. Không hề đơn giản đâu. Tần tổng, yến tiệc đấu thầu sắp bắt đầu rồi. Nếu cô ta còn quậy phá như vậy, nhất định sẽ liên lụy đến chúng ta. Hàn Sương, cô có biết chuyện đã phát triển đến mức độ nào rồi không? Cô nhất định phải làm đến mức không thể cứu vãn thì mới vừa lòng sao? Không thể cứu vãn là sao? Dự án của Vạn Hoa sao? Rõ ràng cô hiểu rõ hơn ai hết. Đơn hàng này đối với tôi, đối với nhà họ Tần, quan trọng đến mức nào? Đúng. Anh cảm thấy một đơn hàng còn con lại quan trọng đến thế. Tình cảm 5 năm của hai chúng ta, anh lại có thể coi như không thấy. Tần Dịch Hiên, anh có biết thứ mà anh vứt bỏ rốt cuộc là sự tồn tại như thế nào không? Hàn Sương, cô đúng là đồ ngu xuẩn. Cô tưởng cô quậy phá thành thế này là đang trả thù tôi sao? Cô còn tiếp tục quậy phá, đến cả mạng mình cũng không giữ được đâu. Vậy sao? The film was translated and narrated by M Media. Tối nay tôi cứ ngồi ở đây xem ai có thể lấy mạng tôi. Khẩu khí lớn thật đấy. Cút xuống đi, cô bé. Chỗ ngồi này là vị trí đầu của sảnh tiệc, đại diện cho quyền thế cao nhất của toàn tỉnh Đông. Nếu không phải kẻ có tài, có quyền ngút trời trên vạn người thì không thể ngồi. Sao ông lại dám khẳng định tôi không phải là kẻ trên vạn người, khiến Trần Trấn Hải phải cúi đầu bái lại? Hỗn xược, cô tưởng mình là ai chứ? Cô tưởng mình thực sự có thể áp đảo toàn hiện trường sao? Ông có tư cách gì mà dám bàn tán về Hàn tiểu thư? Ông nói không sai. Yến tiệc đêm nay nhìn khắp toàn hiện trường, chẳng khác nào lũ kiến hôi coi trời bằng vung. Người đâu? Đợi đã. Hàn Sương, cô có biết cái dáng vẻ khoác lác không biết ngượng mồm này của cô bây giờ chỉ là một trò hề thôi không? Để diễn vở kịch đêm nay, cô đã lén tập dượt không ít lần rồi nhỉ? Tôi muốn xem cô có thể diễn được đến bao giờ. Soái ca, anh muốn bám váy đại gia thì cũng phải điều tra kỹ chứ. Lại đi theo cô ta, đúng là chán sống. Đáng tiếc thật. Tôi thấy kẻ chán sống là cô mới đúng. Trên đời này chưa ai có thể sánh ngang với cô ấy. Anh bị cô ta tẩy não rồi sao? Cô ta chỉ là một kẻ bị nhà họ Tần đuổi đi mà thôi. Xét về thân phận, xét về tài sản, xét về năng lực, ngay cả lòng tự trọng cũng chẳng có lấy một chút. Tôi nói cô ta là kẻ bị vứt bỏ đã là đề cao cô ta lắm rồi. Cô ta chỉ là một phế vật, chỉ biết quanh quẩn nơi bếp núc, chẳng làm được trò trống gì, chỉ biết tìm cách gây chú ý. Cũng may Dịch Hiên sớm đã nhìn thấu, tất nhiên sẽ không giữ cô ta lại nhà họ Tần. Cô ta cầu mà không được nên sinh lòng oán hận, không chỉ lén lút quan hệ ngoài luồng sau lưng Dịch Hiên, còn sai khiến tình nhân đánh bị thương người nhà của anh ấy. Bây giờ lại chạy đến bữa tiệc này ăn nói hồ đồ. Nói trắng ra chính là không muốn thấy nhà họ Tần nhận được đơn hàng của Vạn Hoa, cho nên cố tình chạy đến đây để phá hỏng chuyện này. Khả năng tưởng tượng phong phú của cô thật khiến người ta phải nể phục. Đừng giả vờ nữa, Hàn Sương. Cô tưởng các vị danh lưu ở đây không nhìn ra tâm địa đê hèn của cô sao? Hàn Sương, đây chính là lý do để cô làm can tối nay sao? Cô thực sự làm tôi quá thất vọng. Tôi nói gì anh cũng không tin. Còn cô ta nói tôi là hạng người gì, anh lại không hề nghi ngờ. Tần Dịch Hiên, những năm qua anh thực sự có hiểu tôi không? Hàn Sương, cô có tư cách gì mà nói Tần tổng? Cô còn mặt mũi không? Nhà họ Tần đã nuôi cô suốt 5 năm. Cô làm thế này có xứng đáng với Tần tổng không? Mọi thứ của nhà họ Tần đều là tôi cho, là cả nhà họ Tần đã có lỗi với tôi. Đủ rồi. Còn chưa thấy mất mặt đủ sao? Tôi biết ly hôn là đả kích lớn với cô, nhưng tôi đã bồi thường cho cô rồi. Còn cô thì sao? Đến cả chút liêm sỉ của phụ nữ cũng không còn nữa sao? Câm miệng lại. Anh có tư cách gì mà ở đây chỉ trích Hàn tiểu thư? Cô muốn quyến rũ tên trai bao này đến thế sao? Thôi bỏ đi, nể tình chúng ta từng là vợ chồng. Chỉ cần tối nay cô chịu dừng tay, xin lỗi mọi người, tôi sẽ dùng danh dự nhà họ Tần để bảo toàn mạng sống cho cô. Từ nay về sau chúng ta đường ai nấy đi.
Mạng của tôi. Không cần làm phiền Tần tổng. Nếu tiện nhân này đã không biết điều. Dịch Hiên, anh đừng quan tâm đến cô ta nữa. Hơn nữa, tối nay cô ta đã làm loạn cả tỉnh Đông rồi. Không ai bảo vệ được cô ta đâu. Tập đoàn Tần Thị tuy là trụ cột kinh tế của Liễu Thành, là ngôi sao mới của tỉnh Đông, nhưng cũng không gánh nổi mọi chuyện đâu. Đúng vậy, thương nhân tối kỵ là hành động theo cảm tính. Tần tổng, tôi khuyên cậu nên quyết đoán. Nếu không nhà họ Tần sẽ bị cô ta kéo xuống nước đấy. Tần tổng, tiện nhân này quyết tâm hại Tần Thị. Cô ta trầu trời không đáng tiếc, nhưng công ty là tâm huyết của ngài, tuyệt đối không được sai sót. Hàn Sương, cô hoàn toàn không biết trong 5 năm qua tôi đã làm bao nhiêu việc, đã hy sinh bao nhiêu cho nhà họ Tần. Những chuyện này tôi đều có thể không trách cô. Dù sao thân phận khác nhau, địa vị khác nhau, trách nhiệm gánh vác cũng khác nhau. Nhưng bây giờ tôi không còn gì để nói với cô nữa. Tối nay, cho dù cô nói gì, làm gì, nhà họ Tần cũng sẽ không thừa nhận có bất kỳ quan hệ nào với cô. Thế là tốt nhất. Hàn Sương, tôi đã vạch rõ ranh giới với cô rồi. Đừng có cố chấp nữa. Không diễn tiếp được nữa phải không, Hàn Sương? Thân phận giữa tôi và cô khác biệt một trời một vực. Vốn dĩ tôi không muốn hạ thấp mình để tính toán với cô. Nhưng tối nay, cô trước là không biết tôn ti, mạo phạm các vị danh lưu ở đây, sau là tâm địa độc ác, gieo họa cho nhà họ Tần. Tỉnh Đông không chứa chấp hạng người bại hoại như cô. 3 phút. Giả vờ giả vịt. Xin lỗi, thời gian của cô đã hết rồi. Chư vị, đêm nay với tư cách là thiên kim nhà họ Hứa, tôi xin thông báo với giới thương nhân ở tỉnh Đông, cắt đứt đường sống của người này để làm gương cho kẻ khác. Người đàn bà này thân phận hèn mọn, phẩm hạnh thấp kém. Nhà họ Tào tôi nguyện cùng nhà họ Hứa chung tay cắt đứt đường sống của cô ta. Cô bé, sau đêm nay cô cũng coi như là người nổi tiếng ở tỉnh Đông rồi. Nhưng đối với cô mà nói, cũng coi như là vinh dự mà 8 kiếp cô cũng không cầu được. Nhà họ Uông ở tỉnh Đông tán thành cắt đứt đường sống của cô ta, nhà họ Ngụy chúng tôi cũng tán thành. Cô gái, cô phải hiểu rằng phải biết tôn ti trật tự, biết tiến biết lui. 4 đại thế gia cùng chung tay, điều này ở tỉnh Đông trăm năm khó gặp một lần. Người đàn bà bị nhà họ Tần ruồng bỏ đó không sống nổi đâu. Cắt đứt đường sống của cô ta đi. Tự tìm đường tử, đáng đời. Tần tổng, may mà anh đã ly hôn với cô ta sớm. Nếu không thì không biết tập đoàn Tần Thị sẽ bị cô ta phá hoại thành cái dạng gì nữa. Hàn Sương, đây là điều cô muốn, phải không? Sau đêm nay, tất cả các doanh nghiệp ở tỉnh Đông, cô không thể bước chân vào bất cứ nơi nào. Ngay cả đi ăn mày cũng không nhận được bố thí. Cô không trốn thoát khỏi tỉnh Đông đâu. Tỉnh Đông cũng không còn chỗ dung thân cho cô nữa. Bây giờ cô còn diễn tiếp được không? 1 phút. Ý gì đây? Chẳng lẽ cô vẫn còn vọng tưởng 1 phút sau Hải gia sẽ dẫn cha tôi đến hiện trường sao? Cô đúng là không thấy quan tài thì không rơi lệ. Bây giờ tôi sẽ cho cô tận mắt chứng kiến thế nào là tuyệt vọng. Người đâu? Các người to gan thật đấy. Ban đầu tôi chỉ muốn cô dần dần cảm nhận được sự tuyệt vọng, nhưng bây giờ Hải gia đã đến rồi. Kết cục của cô chỉ càng thê thảm hơn mà thôi. Vậy sao? Tôi rất mong chờ đấy. Thứ không biết sinh tử. Hải gia, Hải gia, ngài đến rồi. Cung nghênh Hải gia. Tần tổng, Hải gia đến rồi. Chúng ta có nên qua chào hỏi một tiếng không? Cô vẫn không chịu đứng dậy sao? Tại sao cô luôn một mực cố chấp như vậy? Tại sao tôi phải đứng dậy? Hàn Sương, Hải gia đã đến rồi. Nếu cô có thể cầu xin Hải gia ban cho một tia hy vọng sống sót thì họ cũng sẽ không ép cô vào đường cùng. Nhưng bây giờ cô vẫn còn ngồi ở đây, chỉ tổ chọc giận Hải gia thôi. Đến cơ hội cuối cùng cũng không còn nữa đâu. Anh vẫn chưa hiểu rõ tình hình sao? Đêm nay là họ cầu xin tôi đấy. Hàn Sương, tại sao cô luôn thích nằm mơ giữa ban ngày thế? Đã tròn 5 năm rồi,
Cô vẫn không chịu nhận rõ bản thân sao? 5 năm qua, ngày nào cô cũng không chịu làm gì cả. Nếu lúc đó không phải nhà họ Tần chúng tôi thu nhận cô, ngay cả nhu cầu cơ bản là cơm ăn áo mặc cô cũng chẳng lo nổi. Mỗi một người có mặt trong bữa tiệc hôm nay đều là tầm cao mà cả đời này cô cũng không bao giờ chạm tới được. Cô sinh ra chỉ có thể ngước nhìn bóng lưng của họ. Tại sao cô cứ mãi không chịu cúi đầu? Anh sai rồi, Dịch Hiên. Con người sinh ra vốn bình đẳng, nhưng ngay lúc này Hàn Sương tôi cũng có khí phách và sự tự trọng của riêng mình. Vãn Bối, Hứa Mộng Kỳ, cung nghênh Hải gia. Các người đang làm gì thế? Hải gia, bữa tiệc tối nay xảy ra chút sơ suất, có một con ruồi lọt vào. Ruồi? Một người đàn bà ngu xuẩn chán sống. Hải gia không cần để tâm, thuộc hạ sẽ ra lệnh cho người dọn dẹp sạch sẽ cô ta ngay. Các người thật là uy phong quá nhỉ. Hải gia, cha tôi không đến cùng ngài sao? Hứa Chấn Đỉnh, nếu tối nay ông ta cùng ta đến đây thì đối với nhà họ Hứa các người đúng là chuyện tốt hiếm có. Bây giờ con mắt nào của cô thấy ông ta đến cùng tôi? Giọng điệu này của Hải gia dường như có chút bất mãn với nhà họ Hứa chúng tôi. Nhưng việc cha tôi chậm trễ chưa tới quả thật là không phải. Xem ra lời tiện nhân lúc nãy nói rằng sẽ để Hải gia đưa cha tôi đến hoàn toàn chỉ là khoác lác. Xem ra chỉ là một con hề nhảy nhót. Cô ta làm sao có thể thật sự có quyền lực ngút trời như vậy được? Là Vãn Bối Đường Đột. Người đàn bà bị nhà họ Tần ruồng bỏ lúc nãy đã thể thốt chắc nịch rằng ngài sẽ đưa cha tôi tới cùng. Là Vãn Bối không phân biệt được thật giả, nên muốn hỏi ngài một câu. Người đàn bà bị nhà họ Tần ruồng bỏ. Đúng vậy, một kẻ ăn không ngồi rồi, bám lấy nhà họ Tần suốt 5 năm trời, cuối cùng bị quét ra khỏi cửa. Người đàn bà này sau khi bị nhà họ Tần đuổi đi, vì ôm hận trong lòng nên tối nay đã xông vào bữa tiệc đấu thầu. Là một người đàn bà không chút quy củ, đắc tội hết với tất cả mọi người ở đây, còn 2 lần 3 lượt nhục mạ Hải gia ngài. Chúng tôi khuyên cô ta lại càng kiêu ngạo hơn, thậm chí còn dám ngồi lên vị trí chủ tọa, còn tự xưng mình là trời của tỉnh Đông. Thật là hống hách ngang ngược. Loại người này ngài tuyệt đối không được tha thứ. Đúng vậy, Hải gia, người đàn bà này tội không thể tha. Hải gia, Vãn Bối đã tự ý quyết định liên kết với các vị danh lưu ở đây, thông báo toàn tỉnh, cắt đứt đường sống của cô ta để làm gương cho kẻ khác. Hải gia, thứ ngoan cố không biết điều thì nên trị cô ta như vậy. Chỉ riêng việc cô ta không tôn trọng Hải gia cũng đủ để cô ta trầu trời vạn lần. Đúng vậy, có thể khiến chúng tôi hợp sức lại cắt đứt đường sống của cô ta, đó là vinh hạnh của cô ta. Không ngờ Hải gia lại tới vào lúc này. Tốt, các người làm tốt lắm. Đây là việc Vãn Bối nên làm. Hải gia, ngài chờ một chút, thuộc hạ đi xử lý cô ta ngay, để tránh làm bẩn mắt ngài. Xử lý? Ta thấy kẻ cần phải xử lý tối nay chính là lũ không biết trời cao đất dày là gì như các người. Hải gia, đây là Trần Trấn Hải. Hàn Sương, cô điên rồi sao? Tần tổng, đừng quan tâm đến cô ta nữa. Cô ta muốn trầu trời thì cứ trầu trời, đừng để chúng ta bị liên lụy. Dám gọi thẳng tên húy của Hải gia. Hải gia, hỗn xược. Hải gia, chuyện này là cút. Xong đời rồi, Tần tổng, Hải gia thực sự nổi giận rồi. Ngài ấy thậm chí còn ra tay với cả Tào Thế Hành và Hứa tiểu thư. Chúng ta mau đi thôi, đừng dính líu đến cô ta nữa. Bằng không, đừng nói đến đơn hàng, ngay cả nhà họ Tần cũng sẽ bị vạ lây đấy. Hàn Sương, tôi đã cố hết sức cứu cô rồi, là cô tự mình chán sống. Nhà họ Tần không nợ gì cô cả, tôi cũng không nợ cô điều gì, là cô tự làm tự chịu, không thể trách bất cứ ai. Đi. Trần Trấn Hải ở tỉnh Đông bái kiến Hàn đại tiểu thư. Đứng lên đi. Hàn đại tiểu thư, Hải gia, chuyện này rốt cuộc là thế nào vậy? Rốt cuộc là thế nào? Trấn Hải đến muộn, mong đại tiểu thư thứ tội. Nếu ông đến sớm, sao ta có thể chứng kiến bộ dạng oai phong lẫm liệt của những vị quyền quý hàng đầu dưới trướng Mạc Diêm La ở tỉnh Đông chứ? Đại tiểu thư, lỗi là tại tôi, xin cô hãy yên tâm, tôi sẽ dốc toàn lực cho cô một câu trả lời thỏa đáng. Mời đại tiểu thư lên chỗ ngồi cao nhất để quan sát ghế chủ tọa, nơi cao nhất ở tỉnh Đông. Nếu không phải người có quyền thế ngút trời, không phải người đứng trên vạn người thì không được ngồi. Nếu ta ngồi vào đây,
chẳng phải sẽ gây ra sự phẫn nộ của mọi người sao? Tôi xem ai dám. Đại tiểu thư, mời lên chỗ ngồi. Vậy ta xin cung kính không bằng tuân mệnh. Đêm nay, kẻ nào không kính trọng Hàn đại tiểu thư, tôi sẽ tính sổ với từng người một. Hải gia, ngài có phải nhầm lẫn gì không? Cô ta chỉ là một người phụ nữ bị nhà họ Tần đuổi ra khỏi cửa. Tại sao ngài lại tôn kính cô ta như vậy? Câm miệng. Bố. Đứa con bất hiếu, quỳ xuống cho ta. Bố. Đừng gọi ta là bố. Ta, Hứa Chấn Đỉnh, không có đứa con gái hỗn xược như con. Bố đang nói gì vậy? Bố. Chuyện này rốt cuộc là sao? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Con còn mặt mũi mà hỏi sao? Tối nay con đã làm những gì? Lẽ nào trong lòng con không biết rõ? Con đã làm gì? Con chỉ là... Ta đã dốc hết tâm huyết cho nhà họ Hứa, gây dựng nửa đời người. Chỉ còn thiếu bước này là có thể thăng tiến lên đỉnh cao. Tất cả đều bị đứa con bất hiếu như con hủy hoại rồi. Chuyện này không thể nào. Bố. Đồ con bất hiếu. Con muốn hủy hoại nhà họ Hứa sao? Con không biết. Con thật sự không biết mà. Bố. Bố phải tin con. Bố ơi, bố phải tin con. Cút ra. Hải gia, Hứa Chấn Đỉnh tôi, mọi chuyện xảy ra đêm nay đều là do nó tự gây ra. Xin cứ tùy ý trừng phạt. Còn về đứa con bất hiếu này, tội không thể tha. Kể từ đêm nay, tôi trục xuất nó khỏi nhà họ Hứa. Mọi việc đều tùy ngài xử trí. Bố. Bố không thể làm vậy. Câm miệng. Hứa Chấn Đỉnh, ông còn nhớ lời ta đã nói không? Trong vòng 10 phút không thấy mặt ông, nhà họ Hứa của các người đêm nay sẽ hoàn toàn biến mất. Hải gia, ông đến muộn rồi. Hải gia. Hải gia ơi, nhà họ Hứa chúng tôi mấy năm nay vẫn luôn tận tâm tận lực, ngài đều nhìn thấy cả mà. Sao ngài có thể? Cầu xin ngài, Hải gia, cầu xin ngài hãy chừa cho nhà họ Hứa một con đường sống. Cầu xin ngài đấy. Hàn đại tiểu thư, gia chủ nhà họ Hứa, cần gì phải hạ mình đến mức thấp hèn như vậy chứ? Hàn đại tiểu thư, theo lời con gái cưng của ông nói, chưa kể đến việc nhà họ Hứa các người sắp một bước lên mây, chỉ riêng cơ nghiệp gia tộc đã đứng vững suốt 50 năm không đổ. Bây giờ lại còn có Mặc Diêm La ở tỉnh Đông chống lưng, đang ở thời kỳ đỉnh cao. Nhà họ Hứa như vậy, cần gì tôi phải chừa đường sống? Đồ nghịch nữ, con dám nói ra những lời như vậy sao? Còn không mau qua đây tạ tội. Bố, con thật sự biết sai rồi. Hàn đại tiểu thư, ngài cứ tùy ý trừng phạt. Nhà họ Hứa chúng tôi tuyệt đối không có lời nào để nói. Trước đó cô ta muốn phế một cánh tay của tôi để xem xương cốt tôi cứng đến mức nào. Sau đó cô ta lại kêu gọi cả hội trường đoạn tuyệt đường sống của tôi. Trong mắt tiểu thư nhà ông, tôi chỉ là một kẻ bị nhà họ Tần ruồng bỏ, không làm gì nên hồn, không biết tôn ti trật tự, là kẻ bại hoại của cả tỉnh Đông, đáng bị trừng trị. Bây giờ gia chủ Hứa lại muốn tôi tùy ý trừng phạt. E rằng tiểu nữ không có tư cách đó. Xin hỏi, nếu là gia chủ Hứa thì sẽ làm thế nào? Nhà họ Hứa, các người thật là oai phong quá nhỉ. Tiêu rồi, nhà họ Hứa của tôi tiêu đời thật rồi. Là mày, là đứa nghịch nữ như mày, đã đẩy nhà họ Hứa vào vực thẳm, khiến nhà họ Hứa vạn kiếp bất phục. Bố, bố đừng dọa con. Bố đừng dọa con mà. Hàn tiểu thư, tôi sai rồi, tôi thật sự sai rồi. Tha cho bố tôi, tha cho nhà họ Hứa chúng tôi đi. Tha cho nhà họ Hứa. Hải gia, tôi biết mình sai rồi. Cầu xin ngài. Giờ mới biết sai sao? Trước đó làm gì rồi? Cút. Tôi biết rồi.
Các người sớm đã thông đồng với nhau rồi. Đám lừa đảo này. Tôi muốn lấy mạng các người. Buông tôi ra. Tôi muốn lấy mạng các người. Tôi lấy mạng các người. Làm nhiều việc bất nghĩa sẽ tự diệt vong. Đưa hắn đến bệnh viện. Còn cô ta đưa đến cục chấp pháp. Đây chính là lựa chọn của anh. Tôi nói nhà họ Tần có ngày hôm nay là dựa vào tôi. Tôi nói Vạn Hoa tiến quân vào Liễu Thành là do tôi chỉ thị. Tôi nói tôi quang minh chính đại bước vào phòng tiệc này. Tôi nói muốn phế tay tôi. Họ còn chưa đủ tư cách. Tôi nói vị trí cao nhất này là vì tôi mà đặt. Bây giờ anh đã thấy chưa? Bây giờ anh đã tin chưa? Cho nên 5 năm nay cô vẫn luôn lừa tôi. Lừa anh. Hôm nay tôi đã nói với anh rồi. Anh có tin không? Vậy tại sao cô lại không nói rõ ràng với tôi? Nếu cô nói rõ những chuyện này với tôi, mọi chuyện sẽ không phát triển đến bước này. Tần tổng, sao anh lại có thể nói ra những lời như vậy chứ? Cô bớt mạnh miệng ở đây đi. Sự đóng góp của Tần tổng đối với tập đoàn mọi người đều nhìn thấy cả. Cô chẳng qua chỉ muốn nhân cơ hội này chỉ trích Tần tổng của chúng tôi. Hàn Sương ơi Hàn Sương, cô thật sự quá thâm hiểm. Quản cái miệng của cô đi. Anh dám đánh tôi. Nói thêm một câu nữa xem. Tin hay không, tôi lấy mạng cô. Tần tổng, đừng làm loạn nữa. Hàn Sương, dù cô vì lý do gì mà lừa tôi, nhưng 5 năm này đã dồn hết toàn bộ tâm huyết của tôi vào đó. Tôi đã dốc hết sức lực mới có được Tần thị như ngày hôm nay. Cô dựa vào cái gì mà chỉ với một câu nói nhẹ bẫng lại có thể phủ nhận mọi nỗ lực của tôi? Tần tiên sinh, ngài không thấy là quá đề cao bản thân rồi sao? Những năm này nếu không có sự giúp đỡ tận tình của Hàn tiểu thư, nhà họ Tần các người tính là cái thá gì chứ? Cũng xứng đáng được hưởng vị thế cao quý ngày hôm nay sao? Lúc đầu nhà họ Tần phá sản, anh bị đả kích nặng nề. Tôi sợ thân phận của mình gây áp lực cho anh, nên chọn thân phận người bình thường để ở bên cạnh anh. Một lần ở lại là 5 năm. Nhưng 5 năm này đối với anh chẳng có ý nghĩa gì cả. Hàn Sương, cô nghe tôi giải thích đi. Có gì mà phải giải thích chứ? Quyền thế, địa vị trong mắt anh đối với tôi chẳng có ý nghĩa gì cả. Cô ấy nói không sai. Tôi và anh vốn dĩ chẳng cùng một đẳng cấp, cho nên đạo khác nhau thì không chung đường. Tần tổng, sau đêm nay anh hãy tự lo liệu lấy. Các người còn gì muốn nói nữa không? Hải gia, đêm nay chỉ là hiểu lầm thôi. Hiểu lầm. Đúng là hiểu lầm. Tất cả đều do nhà họ Tần và nhà họ Hứa kia một tay dàn dựng. Ba người chúng tôi vốn dĩ không hề muốn nhúng tay vào. Hải gia, hôm nay chúng tôi đúng là làm việc thiếu suy xét, chưa tìm hiểu rõ sự thật, đã mạo phạm Hàn tiểu thư. Tôi nguyện ý xin lỗi. Hàn tiểu thư, nếu Hàn tiểu thư có yêu cầu gì, nhà họ Ngụy ở tỉnh Đông sẽ dốc toàn lực đáp ứng, tuyệt đối không nói hai lời. Nhà họ Tào tôi cũng xin lỗi Hàn tiểu thư. Nhà họ Tào chúng tôi sẽ dốc hết sức đáp ứng mọi yêu cầu của Hàn tiểu thư. Còn nhà họ Ung tôi nữa, hôm nay là ba người chúng tôi sai. Chúng tôi đều bị cô gái nhà họ Hứa kia lừa gạt. Xin cô hãy lượng thứ ở đây xin được. Tạ lỗi với Hàn tiểu thư. Xin tạ lỗi với Hàn tiểu thư. Xem ra là tôi đã trách nhầm mọi người rồi. Được, vậy tôi sẽ không truy cứu nữa. Hàn tiểu thư thật là rộng lượng. Ngụy mỗ vô cùng khâm phục. Khâm phục? Vậy sao? Vậy tôi nói cho các người biết, tiền đề để tôi không truy cứu chính là các người tự cắt đường sống. Hàn tiểu thư, cô hài hước quá rồi. Chưa kể, câu đùa này nghe cũng rất độc đáo đấy. Tôi trông giống như đang đùa sao? Hàn tiểu thư, cô có ý gì? Ý trên mặt chữ thôi. Hàn tiểu thư, cô cũng quá tuyệt tình rồi đấy. Sao nào? Ông không làm được sao? Không, ý chúng tôi là tất cả những gì cô yêu cầu bồi thường, chúng tôi đều sẽ cố gắng hết sức đáp ứng. Dù là tài sản của tập đoàn cũng có thể giao cho cô, nhưng việc tự cắt đứt đường sống này
lúc các người cắt đứt đường sống của tôi còn quyết đoán hơn bây giờ nhiều. Đó đều là hiểu lầm. Hàn tiểu thư, đêm nay các bậc quyền quý tỉnh Đông đều tụ họp tại đây. Cô bắt tất cả mọi người tự cắt đứt đường sống. Điều này chẳng khác nào khiến các thế gia danh môn bị xóa tên khỏi tỉnh Đông. Sao nào? Không được sao? Tôi nể mặt cô nên mới khách sáo với cô vài câu, nhưng cô phải hiểu đạo lý làm người chừa cho nhau một đường lui. Nếu cô ép người quá đáng, e là chỉ tổ chuốc lấy tai họa thôi. Uông Nhiên Tu, Hải gia, ngài là Mạc Diêm La của tỉnh Đông. Tỉnh Đông sẽ tôn ngài làm bậc chí tôn. Thế nhưng tối nay, tất cả những gì cô ta làm, tỉnh Đông sẽ không dung thứ cho cô ta. Ông có biết mình đang nói chuyện với ai không? Hải gia, làm việc gì cũng phải có chừng mực. Tối nay chúng tôi quả thực có chút thiếu sót trong cách xử sự, nhưng chúng tôi sẵn sàng hạ mình để bù đắp. Và xin lỗi, nhưng cô ta muốn xóa sổ các thế gia danh môn chúng tôi. Điều này tuyệt đối không thể nào. Những vị ngồi đây đều là những bậc danh tiếng lẫy lừng, đã lăn lộn ở tỉnh Đông hàng chục năm, có gốc rễ sâu xa. Cô có tư cách gì mà chỉ bằng một câu nói đã muốn tiêu diệt chúng tôi? Uông gia chủ nói rất đúng. Nhà họ Ngụy chúng tôi ở tỉnh Đông cũng là một trong những thế gia hàng đầu. Chỉ dựa vào cô mà muốn bằng một câu nói nhẹ bẫng đã bắt chúng tôi phải tự cắt đứt đường sống sao? Đúng vậy, Hải gia, nếu chỉ là nói đùa thì không sao, nhưng nếu ngài coi là thật thì nhà họ Tào chúng tôi cũng không đồng ý. Tôi thấy các người là muốn tạo phản. Hải gia, ngài nói quá lời rồi. Chúng tôi chỉ muốn tìm cách tự bảo vệ mình. Xin lỗi, bồi thường đều được, nhưng bắt chúng tôi tự cắt đứt đường sống. Thử hỏi những người ngồi đây, có ai đồng ý không? Tôi không đồng ý. Ức hiếp người quá đáng. Tôi cũng không đồng ý. Đúng, chúng tôi đều không đồng ý. Cô có thể khiến Hải gia kính sợ, quả thực rất giỏi. Tôi tự thấy không bằng, nhưng cô phải hiểu một đạo lý: biết tiến biết lui, biết khiêm nhường. Tối nay nếu đám quyền quý chúng tôi dốc toàn lực đối đầu, cô sẽ không cản nổi đâu. Lão già, ông tự tin như vậy sao? Uông Nhiên Tu tôi tung hoành tỉnh Đông suốt 50 năm, tự tay đưa nhà họ Uông lên vị trí thế gia cao nhất tỉnh Đông. Chưa nói đến thân phận, tôi cũng có sự tự tin và năng lực làm chỗ dựa. Còn cô thì sao? Ngoài sự kính sợ của Hải gia, cô còn lại gì? Nếu cô có thủ đoạn để thu phục lòng người, sao không lấy ra cho chúng tôi xem? Được, đã như vậy, tôi sẽ đáp ứng yêu cầu của ông. Tiêu Triệt, truyền tin của tôi. Trong vòng 3 phút nữa, tôi muốn tỉnh Đông không còn nhà họ Uông nữa, rõ? Nhà họ Uông tôi tuy không còn ở thời đỉnh cao, nhưng những gì tích lũy được từ nền tảng và cơ nghiệp cũng không phải là thứ chỉ trong 3 phút mà cô có thể xóa sổ. Cho dù là Hải gia cũng chưa chắc làm được. Uông Nhiên Tu, tôi nói cho ông biết, Hàn tiểu thư muốn động vào nhà họ Uông các người, 3 phút là đủ rồi. Vốn dĩ ông tự cắt đứt đường sống thì còn có thể để lại cho nhà họ Uông một tia hy vọng sống sót. Nay sự việc đã đến nước này, nhà họ Uông không cần giữ lại nữa. Hải gia, ngài không cần phải bảo vệ cô ta như vậy. Hơn nữa, ở đây không chỉ có nhà họ Uông chúng tôi, nhà họ Ngụy ở tỉnh Đông nguyện cùng tiến cùng lùi với nhà họ Uông. Nhà họ Tào ở tỉnh Đông cũng nguyện cùng tiến cùng lùi với nhà họ Uông. Được, nếu ba nhà ở tỉnh Đông nguyện cùng tiến cùng lùi, vậy thì thanh toán cả thể đi. Xem ra hôm nay cô nhất quyết phải tuyệt đường sống của người khác rồi. Đủ rồi, các người nhiều lần bất kính với Hàn tiểu thư. Người đâu? Đưa 3 kẻ này xuống cho tôi. Hải gia, ngài thật sự muốn vì cô ta mà đối đầu với tất cả thế gia ở tỉnh Đông chúng tôi sao? Các người ở tỉnh Đông, các người cũng xứng đáng để đặt lên bàn cân cùng Hàn tiểu thư sao? Chúng tôi dù sao cũng là những người giữ chức vị cao ở tỉnh Đông, trừ khi cô ta có lai lịch khủng đến mức đủ sức quét sạch cả thế hệ. Nếu không, muốn chúng tôi tự cắt đứt đường sống, tuyệt đối không thể. Đúng vậy, tuyệt đối không thể. Alo, Uông tổng, không xong rồi. Tập đoàn bị các nguồn vốn lạ tấn công. Tình hình nguy cấp, sắp phá sản rồi. Chuyện này là sao? Không thể nào.
vị hôn thê của Thẩm Mộ Phàm tôi đây, muốn cắt đứt đường sống của thế gia ở tỉnh Đông các người thì có gì không thể. Cô ấy là vị hôn thê của Thẩm Mộ Phàm tôi, sẽ bước vào cửa nhà họ Thẩm. Tư cách này đã đủ chưa? Nhà họ Thẩm, thế gia số 1 đại hạ. Nhà họ Thẩm ở kinh thành tương truyền, mỗi người con cháu của nhà họ Thẩm ở kinh thành đều tự tạo ra một nhánh riêng, và mỗi một nhánh đều có thể tự mình đảm đương, trở thành một hào môn danh giá. Nhà họ Thẩm được tạo thành bởi vô số hào môn, là một thế gia siêu cấp trên toàn lãnh thổ đại hạ, cũng là một gã khổng lồ, độc nhất vô nhị. Cô bé này có liên quan đến nhà họ Thẩm sao? Chuyện này không thể nào chứ? Không gì là không thể. Cô ấy chính là người mà nhà họ Thẩm ở kinh thành đã chọn. Mang lên đây. Nhà họ Thẩm ở kinh thành gửi lễ tới. Nhà họ Thẩm ở kinh thành kính tặng Hàn tiểu thư một sợi dây chuyền trái tim đại dương quý hiếm, một chiếc xe thể thao phiên bản giới hạn, một cặp vòng ngọc bích băng trùng quý hiếm, một căn tứ hợp viện tại Vương phủ kinh thành, và một chiếc thẻ đen của Thẩm thị. Chỉ là chút lòng thành nhỏ, mong Hàn tiểu thư đừng chê. Xin hãy nhận cho. Anh là ai? Tôi là Thẩm Mộ Phàm của nhà họ Thẩm ở kinh thành, vị hôn phu danh chính ngôn thuận của cô. Vị hôn phu? Tần tổng, đây không lẽ là vị hôn phu mà Hàn Sương dấu anh tìm được sao? Đây chỉ là chút lòng thành. Chỉ riêng món quà gặp mặt này đã cao hơn toàn bộ tài sản của các thế gia ở tỉnh Đông chúng ta rồi. Nhà họ Thẩm ra tay quả nhiên hào phóng thật. Nhà họ Thẩm ở kinh thành, bảo sao cô ta lại coi thường người khác? Bảo sao Hải gia lại bảo vệ cô ta đến mức này? Là lỗi của tôi Uông Nghiên Tu quả thực đã nhìn nhầm người. Nhà họ Uông Tiêu rồi. Uông gia chủ, đừng gọi tôi là gia chủ nữa. Sau đêm nay, tỉnh Đông sẽ không còn nhà họ Uông nữa. Tôi Uông Nghiên Tu tự nguyện cắt đứt đường sống, nhưng tôi có một việc cầu xin. Khẩn cầu Hàn tiểu thư hãy để lại cho lớp trẻ nhà họ Uông một tia hy vọng sống sót, tai họa không liên lụy đến người nhà. Được. Cảm ơn Hàn tiểu thư. Còn các người thì sao? Chúng tôi tự nguyện cắt đứt đường sống, khẩn cầu Hàn tiểu thư hãy để lại cho lớp trẻ hai nhà chúng tôi một tia hy vọng sống sót. Xin Hàn tiểu thư hãy giơ cao đánh khẽ. Việc xử lý các thế gia này giao lại cho ông đó. Xin đại tiểu thư cứ yên tâm. Tiên sinh Thẩm Mộ Phàm, chúng ta có nên trò chuyện một chút không? Nếu Hàn tiểu thư có hứng thú, tôi luôn sẵn lòng. Ở đây quá ồn ào, e rằng sẽ làm phiền đến quý nhân, chi bằng chúng ta đổi chỗ khác trò chuyện đi. Vậy làm phiền Hàn tiểu thư dẫn đường. Mời. Đứng lại. Tần tổng, còn chuyện gì nữa sao? Hắn chính là chỗ dựa lớn nhất của cô tối nay, phải không? Liên quan gì đến anh? Cô bớt giả ngốc ở đây đi. Lúc trước cô nói cô là vì Tần tổng nên mới che giấu thân phận. Sau lưng cô đã sớm tư tình với người đàn ông này. Tần tổng không chê cô, còn kết hôn với cô. Nhưng cô thì sao? Cô lại phản bội Tần tổng, bây giờ còn mượn người đàn ông này để chèn ép Tần tổng. Các người thật sự là không biết xấu hổ. Đến lượt cô lên tiếng sao? Anh dám đánh tôi? Lắm lời, không biết tự lượng sức mình. Không đánh cô thì đánh ai? Tôi nhắc nhở cô, giữ cái miệng cho cẩn thận vào. Thẩm thiếu gia là đại thiếu gia của nhà họ Thẩm ở kinh thành đấy. Cô là cái loại gì chứ? Nếu còn dám mạo phạm anh ấy lần nữa, tôi không ngại để cô nếm thử cảm giác bị những thế gia kia dồn vào đường cùng đâu. Hàn Sương, tối nay có một khoảnh khắc tôi đã nghĩ cô làm được bằng chính năng lực của mình, khiến Hải gia phải kiêng dè, khiến toàn bộ thế gia ở tỉnh Đông phải cúi đầu. Khoảnh khắc đó tôi thực sự rất vui mừng. Ít nhất thì người phụ nữ mà Tần Dịch Hiên tôi chọn không phải kẻ ăn không ngồi rồi. Thế nhưng bây giờ cô chỉ khiến tôi thấy ghê tởm. Dòng dã 5 năm chưa bao giờ lại thất vọng giống như lúc này.
Tần tổng, anh muốn nói gì? Tôi biết nói những lời này sẽ khiến cô không thoải mái, nhưng tất cả những gì tôi nói đều là sự thật. Tối nay, cô quả thực đã chiếm hết tâm điểm, khiến toàn bộ thế gia ở tỉnh Đông tự dồn mình vào đường cùng, nhìn khắp tỉnh Đông. Chưa có người thứ hai làm được. Thế nhưng thì sao chứ? Những gì cô dựa vào chẳng phải là năng lực của bản thân cô. Cô chẳng qua chỉ là đứng sau lưng một người đàn ông khác mà thôi. Cho dù đêm nay cô có nổi bật đến đâu, cuối cùng cô vẫn là cô, chỉ biết dựa dẫm vào đàn ông. Cô chưa bao giờ dựa vào năng lực của mình để đứng vững cả. Những lời của Tần tổng đúng là khiến tôi mở rộng tầm mắt. Nếu anh muốn nói, chỉ có chừng đó thôi. Vậy chúng ta không cần phải nói chuyện nữa. Hàn tiểu thư, không biết vị này là ai? Chồng cũ của tôi, Tần Dịch Hiên. Hóa ra là vậy. Vậy thì tôi còn phải cảm ơn Tần tổng đã nhường lại Hàn tiểu thư. Một người ưu tú như vậy, có vài người chỉ biết dựa vào sự ngang ngược để an ủi bản thân. Thật đáng thương. Ê anh là sao? Không có ý gì, chỉ là bàn luận sự việc mà thôi. Thân phận của cô ấy vượt xa những gì các người có thể đánh giá. Tuy nhiên, nể tình các người hoàn toàn không biết gì. Tôi không ngại tiết lộ cho các người một chút. Không cần đâu. Loại đàn bà bị vứt bỏ, ăn không ngồi rồi, chỉ biết bám lấy đàn ông. Tôi không có hứng thú tìm hiểu. Cô ấy bây giờ chỉ khiến tôi cảm thấy ghê tởm. Vậy sao? Vậy thì các người đừng có hối hận đấy. Những chuyện có thể khiến tôi hối hận thì có nhiều, nhưng tuyệt đối không phải vì cô ấy. Ly hôn với cô ấy là quyết định đúng đắn nhất mà tôi đã làm. Thẩm tổng, tôi cũng khuyên anh một câu. Anh là thiếu gia cao quý của nhà họ Thẩm ở Kinh Thành, không cần thiết phải lãng phí thời gian trên người phụ nữ này. Thứ cô ta ham muốn chẳng qua chỉ là quyền thế và tiền bạc của anh mà thôi. Nếu Tần tổng đã biết tôi là thiếu gia của nhà họ Thẩm ở Kinh Thành, vậy tôi hỏi anh có tư cách gì dạy Thẩm Mộ Phàm tôi làm việc? Tầm nhìn của nhà họ Thẩm ở Kinh Thành không hề nông cạn như anh tưởng tượng đâu. Hơn nữa, tôi phải nhắc nhở anh, với địa vị xã hội hiện tại của anh, không có tư cách chỉ trò vào vị hôn thê của Thẩm Mộ Phàm tôi. Hàn tiểu thư, chúng ta đi thôi. Tầm nhìn hạn hẹp, ngu xuẩn không thể cứu chữa. Làm màu cái gì chứ? Chẳng qua là nhặt được một món rác rưởi mà thôi, lại thực sự coi là báu vật. Não có vấn đề sao? Nói cái gì thế? Tần tổng, anh chính là quá mềm lòng rồi. Anh cũng không nghĩ xem vừa rồi bọn họ đã nói những gì, vừa âm dương quái khí, lại còn hống hách ngang ngược. Bọn họ nói cũng không sai. Nhà họ Tần hiện tại đúng là không thể so với nhà họ Thẩm ở Kinh Thành. Tần tổng, Tần Dịch Hiên tôi từ trước đến nay không tranh luận suông. Tiếp theo, tôi sẽ dẫn dắt nhà họ Tần từng bước một vượt qua nhà họ Thẩm ở Kinh Thành. Đúng vậy, Tần tổng, tôi tin với năng lực của anh, nhất định có thể giành chiến thắng. Hàn Sương, tôi sẽ cho cô tận mắt nhìn thấy sự trỗi dậy của Tần thị. Hy vọng lúc đó cô có thể hiểu ra, chỉ có dựa vào chính mình mới có thể từng bước tiến lên. Được mất nhất thời, khó mà duy trì, cuối cùng sẽ chẳng còn lại gì. Lan Chi, con dâu nhà cô, cái mặt vanh váo thật đấy. Bữa dạ yến hiếm hoi này lại bắt những người bề trên như chúng ta. Ngô Lam, bác dâu của Tần Dịch Hiên, phải đợi một mình nó. Chị dâu, chị còn chưa biết tính nết nó thế nào sao? Hôm nay là dạ yến hiếm hoi, thôi thì đừng nhắc đến nữa, kẻo làm mất hứng của mọi người. Được rồi, bác dâu, bác bớt nói vài câu đi. Bây giờ chị dâu cháu dữ dằn lắm đấy. Nhỡ đâu bác nói câu nào làm chị ấy không vui, cẩn thận chị ấy đánh cả bác đấy. Nó dám sao? Thật là quá quách. Nếu nó dám động tay động chân với tôi, thì con rể lớn của tôi, Tần Vũ Phi, chị họ của Tần Dịch Hiên, không lấy mạng nó mới lạ đấy. Đủ rồi, ồn ào trong bữa dạ yến. Tần Thế Khoan, lão gia nhà họ Tần, còn ra thể thống gì nữa? Hàn Sương, lại đây, ngồi cạnh ta này. Cảm ơn ông nội.
The film was translated and Là ta gọi điện narrated bảo by cháu đến, Media. thì chắc chắn sẽ không để cháu phải chịu uất ức khi đến. Hôm nay, ông nội sẽ chống lưng cho cháu. Cảm ơn ông nội. Ông nội, ông không thân không thích gì với chị ấy. Tại sao lại thiên vị chị ấy như vậy? Nó là chị dâu cháu, là cháu dâu của ta. Sao lại không thân không thích chứ? Được rồi, Vũ Đồng, đừng làm ông con tức giận. Thôi, ta thấy người cũng đến đông đủ rồi. Ta lấy trà thay rượu. Bắt đầu thôi. Đợi chút ông nội. Đã lấy trà thay rượu thì chi bằng hãy uống loại trà cháu mang đến. Đây là trà Hoàng Kim Nha ở Kinh Thành, được hái bằng kéo vàng. Trên lá trà còn phun bột vàng 24K thực phẩm. Ông nội, đây là món quà cháu đặc biệt chọn cho ông. Trà Hoàng Kim Nha. Ông, loại trà này không tầm thường đâu. Nó nổi danh khắp quốc tế đấy. Chỉ riêng một hộp này thôi đã trị giá 100.000 rồi. Một hộp nhỏ xíu này đã đáng giá 100.000. Đúng vậy, ông. Xem ra nhà em họ lại có tin vui gì đáng để ăn mừng rồi đây. Nếu không thì cũng chẳng mang loại trà quý thế này ra đâu. Xem ra chuyện gì cũng không giấu được chị Vũ Phi. Ông nội, ông có biết tập đoàn Vạn Hoa vì đợt đấu thầu dự án mới mà tổ chức tiệc tối hôm qua không? Biết chứ. Nghe nói toàn bộ giới danh lưu của tỉnh Đông đều đến tham dự. Không sai. Tại buổi tiệc đấu thầu của Vạn Hoa hôm qua, anh trai cháu đã áp đảo toàn hội trường, trở thành người trúng thầu duy nhất của dự án tập đoàn Vạn Hoa. Bây giờ dự án khu mới đều do nhà họ Tần chúng ta phụ trách. Dự án đó Trần Trấn Hải vẫn giao cho nhà họ Tần. Dịch Hiên, chuyện này là thật sao? Vâng, thưa ông. Nhưng thực ra không khoa trương như lời Vũ Đồng nói đâu. Quy trình có chút phức tạp, nhưng cũng may cuối cùng người trúng thầu vẫn là Tần thị chúng ta. Cháu vốn định đợi lúc ký hợp đồng mới nói với ông. Đứa trẻ này, tin tốt thế này mà cháu còn giấu giếm ông sao? Tốt, tốt lắm. Như vậy nhà họ Tần chúng ta nhờ có Dịch Hiên mà một bước lên mây rồi. Nói như vậy, Dịch Hiên đã giành được dự án của Vạn Hoa rồi sao? Vậy nhà họ Tần chúng ta chẳng phải sẽ trở thành kẻ đứng đầu giới thương nghiệp sao? Bác dâu, vẫn còn sớm lắm. Sớm cái gì mà sớm? Dự án của Vạn Hoa này trong nước đâu có mấy người làm được. Dịch Hiên, cháu bây giờ đã có thể đứng ra gánh vác một mình rồi. Tuyệt vời, thật tuyệt vời. Chỉ tiếc là trong nhà này lại nuôi một kẻ ăn bám. Dịch Hiên, chị họ nói lời khó nghe, mong em đừng trách. Em bây giờ là nhân vật phong vân trong giới thượng lưu rồi. Ở nhà mà lại nuôi một người vợ chỉ biết giặt giũ, nấu cơm, không có cách nào giúp ích cho em thì cũng thôi đi. Chuyện này mà truyền ra ngoài, người ta còn tưởng em cưới phải một người giúp việc đấy. Chị họ, em biết rồi. Biết là tốt rồi. Nói về chuyện tìm đối tượng thì phải học hỏi Vũ Phi nhà chúng ta đây. Đối tượng lần này của nó nghe nói đã được chọn vào Cửu Tiêu Các, đi trấn giữ biên giới rồi. Sau này trở về, ai mà chẳng phải kính nể vài phân. Chị dâu, nó chỉ là một người đàn bà nội trợ, sao có thể so với Thanh Thạch được chứ? Cả ngày chỉ ở nhà làm mấy việc vặt vãnh, đúng là vô dụng. Thà tôi thuê người giúp việc còn hơn. Hàn Sương, chị biết có những lời nghe xong có thể em sẽ thấy hơi khó chịu, nhưng sự thật chính là như vậy đấy. Là người đi trước, chị vẫn mong em có chút tự biết mình, biết bản thân nên làm những gì mới xứng đáng với Dịch Hiên. Một dự án nhỏ nhoi mà đã nhìn rõ bộ mặt thật của các người rồi. Thương vụ này không lỗ. Cái gì gọi là một dự án nhỏ nhoi? Có bản lĩnh, sao cô không tự đi đàm phán một dự án về đây? Cô ở đây đóng kịch cho ai xem chứ? Nói thật cho các người biết, dự án này ban đầu chính là tôi đưa cho nhà họ Tần. Hàn Sương, trời còn chưa tối hẳn mà em đã bắt đầu nói mê sảng rồi. Ông nội vẫn còn ở đây đấy. Em muốn thông qua cách này để giành lấy thể diện sao? Chỉ sợ làm vậy càng khiến em mất mặt hơn thôi. Hàn Sương, trong bữa tiệc gia đình tôi không muốn cãi nhau với cô, nhưng cô phải hiểu rõ,
Việc Tần thị trúng thầu là nhờ vào năng lực cá nhân của tôi. Thế nên sau khi bữa tiệc kết thúc, Vạn Hoa mới gọi điện thông báo cho tôi. Chuyện trúng thầu chẳng liên quan gì đến cô cả. Năng lực cá nhân? Thôi đi, nói nhảm với cô ta làm gì. Đó là dự án của tập đoàn Vạn Hoa đấy. Cả đời này cô ta có chạm tới được không? Hàn Sương, ông nội đích thân mời cô đến dự tiệc gia đình mà cô vẫn chưa lấy quà mừng ông nội ra sao? Không lẽ là không chuẩn bị gì cả? Nếu ban đầu không có tôi, nhà họ Tần các người căn bản không thể chạm vào dự án của Vạn Hoa. Còn về phần quà, đây chính là món quà tôi tặng ông nội. Để tôi xem cô lấy ra được bảo bối gì nào. Về hộp trà này, tôi đã nói rất rõ ràng rồi. Người không tin là họ, người nói là rác rưởi cũng là họ, người nói muốn hủy hoại hộp trà này vẫn là họ. Còn bây giờ, dựa vào đâu mà bắt tôi chịu trách nhiệm? Sao, cô có ý kiến sao? Thanh Thạch nói gì? Cô nghe đó đi. Người ta là người của Cửu Tiêu Các đấy. Cô có tư cách gì mà chống đối cậu ấy? Người của Cửu Tiêu Các oai phong thật đấy. Cô thì biết cái gì? Với cái đức hạnh này của cô, đến bảo mẫu nhà anh rể tôi còn không bằng. Thôi, đều bớt nói vài câu đi. Ngồi xuống ăn cơm. Hàn Sương, không phải tôi nói đâu. Cô bám trụ ở nhà họ Tần 5 năm rồi. Dựa vào Dịch Hiên ăn không ngồi rồi cũng không hay lắm đâu. Hay là thế này, bây giờ anh rể cô đã về rồi, tôi bảo anh ấy giúp cô một tay. Bảo anh rể giúp tôi một tay sao? Đúng vậy. Chồng, gần đây anh chẳng phải đã thăng chức ở Cửu Tiêu Các sao? Chi bằng sắp xếp cho cô ta một công việc đi. Em đang nói cái gì vậy? Em tưởng Cửu Tiêu Các là nơi nào mèo hoang chó dại nào cũng vào được sao? Còn cô, lúc nãy cô nói 5 năm trước cô ở biên giới. Vậy tôi phải hỏi cô một chút, cô đã làm được gì? Phất cờ lạnh, phá quan hà 3.000 dặm. Các chủ Cửu Tiêu Các là Hàn Sương tôi, há có thể chịu tổn hại, đầu hàng trước kẻ địch, lấy máu giặc hồ làm tế phẩm. Cáo chi Tam Hoàng Ngũ Đế, Nhật Nguyệt xã tắc, bách tính muôn dân, hôm nay chính tôi sẽ khai cương thác thổ. Cô là các chủ Cửu Tiêu Các. Các chủ Cửu Tiêu Các. Chồng, anh nói cô ta là các chủ Cửu Tiêu Các. Cái này làm sao có thể? Không thể nào. Anh rể, anh có phải nhầm lẫn gì không? Sao cô ta có thể là các chủ Cửu Tiêu Các được? Xin lỗi, tôi nhất thời kích động, nhất thời kinh hãi. Cô có biết mình đang nói gì không? Tôi đang trả lời câu hỏi của anh. 5 năm trước biên giới đại hạ bất ổn, các chủ Cửu Tiêu Các dùng sức một mình đánh ta lũ giặc ngoại xâm, mở mang bờ cõi, tuyệt thế vô song. Ai cho cô cái gan dám tự xưng là cô ấy? Cô có biết hậu quả sẽ thế nào không? Tôi chỉ là đang trình bày sự thật mà thôi. Được rồi, đừng cãi nhau nữa. Còn muốn ăn cơm nữa không? Xin lỗi, hôm nay đúng là cháu đến muộn. Bữa cơm gia đình này nên để cháu mời. Phục vụ thanh toán. Phần của cô ta tôi không trả, để cô ta tự thanh toán đi. Thanh Thạch, cháu có ý gì đây? Đây chỉ là chút trừng phạt nhỏ thôi. Mạo phạm các chủ Cửu Tiêu Các là trọng tội đấy. Hôm nay nể tình chúng ta là người một nhà, cháu có thể không truy cứu, nhưng vẫn phải cho cô ta một chút trừng phạt nhỏ. Thế cũng không được. Chi phí tại Đông Phương Thịnh Đình gần như là cao nhất toàn tỉnh Đông. Bữa cơm gia đình lần này của chúng ta, dù có chia đầu người cũng rất đắt đỏ. Tiểu Sương, nó không có công việc, cháu bắt nó lấy gì mà trả? Vậy thì cứ để nó ngoan ngoãn rửa bát quét dọn đi, cứ ở đó mà tĩnh tâm lại. Thanh Thạch, cháu, lão gia tử, cháu biết ông bênh vực nó, nhưng việc này liên quan đến danh dự của Cửu Tiêu Các. Ông cứ một mực bênh vực nó, chỉ mang lại họa cho nhà họ Tần chúng ta thôi. Hàn Sương, theo tôi thấy, cô cứ xin lỗi anh rể cô đi, cầu xin anh ấy nương tay, chuyện này sẽ qua thôi.
Đúng đấy. Thanh Thạch cũng không phải cố ý làm khó cô. Biết nhìn nhận tình hình chút đi. Muốn tôi xin lỗi? Được, cô giỏi lắm. Còn ngẩn ra đó làm gì? Bắt cô ta thanh toán đi. Tiểu thư, làm ơn thanh toán giúp. Hàn Sương, sao cô lúc nào cũng như vậy? Không phải chỉ là bảo cô xin lỗi thôi sao? Tôi đã nói rồi. Muốn tôi xin lỗi? Anh ta không gánh nổi đâu. Không phải chỉ là thanh toán thôi sao? The film was translated and narrated by M Media. Quẹt thẻ. Đợi chút. Cô nói cô có tiền. Tôi xem thử. Rốt cuộc của cô là thứ gì đây? Cái thẻ này của cô. Mặt trước, mặt sau chẳng có lấy một chữ. Lại còn in hình mặt cười. Đây thậm chí còn chẳng phải thẻ ngân hàng. Cô giả vờ cái gì chứ? Không phải cô mua ở sạp hàng rong. Được cái thẻ đồ chơi đấy chứ? Tiểu thư, thẻ đồ chơi ở chỗ chúng tôi không thể dùng để thanh toán được. Đây là chỗ dựa để cô quẹt thẻ sao? Đúng là độc nhất vô nhị thật đấy. So với độ mặt dày của cô, tôi đúng là tự thấy không bằng. Cái thẻ này cô cứ quẹt đi là được. Tiểu thư, máy tính tiền của chúng tôi chỉ nhận thẻ ngân hàng và thẻ viết. Cái thẻ này của tôi chính là thẻ viết. Xin lỗi tiểu thư, cái thẻ này của cô với thẻ viết của Đông Phương Thịnh Đình hoàn toàn khác nhau. Nào, cho cô ta xem, thế nào mới là thẻ viết của Đông Phương Thịnh Đình. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Đây mới là thẻ viết do Đông Phương Thịnh Đình thống nhất phát hành. Đó là loại thẻ gì vậy? Mau cất cái thẻ đồ chơi của cô đi. Đừng có ở đây mà ăn vạ nữa được không? Rõ chưa? Cô nhầm rồi. Chính cái thẻ của hắn mới không xứng để so với thẻ của tôi. Ý cô là thẻ của cô là loại thẻ chí tôn hàng đầu, độc nhất vô nhị, giới hạn toàn cầu sao? Nói đúng lắm. Đúng là như vậy. Hàn Sương, cô định giả vờ đến bao giờ nữa? Cô có biết những lời cô nói nực cười đến mức nào không? Dịch Hiên, đừng nói nữa. Nhỡ đâu cô ấy nói thật thì sao? Phục vụ, tôi hỏi một chút. Ở đây các người có loại thẻ giới hạn nào không? Xin lỗi quý khách, Đông Phương Thịnh Đình không có loại thẻ quý khách nói. Vậy thì cái thẻ này của cô chẳng là cái gì cả. Ai bảo thẻ viết thì bắt buộc phải là của Đông Phương Thịnh Đình. Theo ý cô nói thì cô lấy thẻ của nơi khác để tiêu dùng tại Đông Phương Thịnh Đình sao? Cô đúng là đồ kỳ quặc. Được, cô nói đây là thẻ viết. Vậy tôi sẽ chịu ý cô. Tôi sẽ quẹt thẻ cho cô. Quản lý, thẻ đen 7 sao xuất hiện rồi. Thẻ đen 7 sao? Mau thông báo cho Thẩm tiên sinh, dẫn tôi qua đó ngay lập tức. Cái thứ rác rưởi này của cô căn bản không thể nhận diện được. Chắc là do quyền hạn không đủ. Thay máy tính tiền khác đi. Không tính được chính là không tính được. Dù có thay bao nhiêu cái thì kết quả vẫn vậy thôi. Hàn Sương, cô nên hiểu rằng dù cô có không chấp nhận thực tế đến đâu, kết quả cũng sẽ không thay đổi. Giống như việc nhà họ Tần chúng tôi đã giành được dự án này vậy. Dự án này, tôi khuyên anh nên từ bỏ sớm đi. Với thực lực hiện tại của nhà họ Tần, không nuốt trôi dự án này đâu. Không nuốt trôi? Cô dựa vào đâu mà nói không nuốt trôi? Họ chấp nhận giao dự án này cho nhà họ Tần, nghĩa là họ coi trọng nhà họ Tần. Còn việc có nuốt trôi hay không, Vạn Hoa hẳn là hiểu rõ hơn cô. Hàn Sương, cô đừng có nhìn chằm chằm vào dự án trong tay anh tôi mà đỏ mắt nữa. Mau cầm cái thẻ vỉa hè của cô mà đi rửa bát ở nhà bếp đi. Tiểu thư, nếu cô thực sự không thể thanh toán thì chúng tôi buộc phải áp dụng biện pháp cưỡng chế. Câm miệng. Quản lý, còn không mau cút đi. Quản lý của Đông Phương Thịnh Đình, kính chào Hàn tiểu thư. Cô là vị khách tôn quý nhất của Đông Phương Thịnh Đình kể từ khi thành lập đến nay. Xin mời cô đi cùng tôi đến phòng tiệc trên tầng thượng để đón nhận lời mời long trọng nhất của Đông Phương Thịnh Đình. Cái gì? Cái thẻ này vậy mà là thật? Cũng được, nhưng hóa đơn bàn này vẫn chưa thanh toán.
Không cần đâu, Hàn tiểu thư, mọi chi phí tiêu dùng của cô tại Đông Phương Thịnh Đình đều được miễn phí. Cô không cần bận tâm đến chi phí trong phòng bao này. Thế thì không cần. Dù sao, bàn này vẫn có người muốn thanh toán, đúng không? Tần Dịch Hiên, tôi không muốn tranh cãi gì với anh cả. Nhưng có vài điều tôi buộc phải nói cho anh biết. Anh chưa bao giờ thực sự hiểu tôi, cho nên anh cũng không cần phải áp đặt quan điểm của anh lên người tôi. Anh và tôi căn bản không cùng đẳng cấp. Tôi biết anh đang rất nóng lòng muốn đưa nhà họ Tần tiến tới huy hoàng. Thế nhưng khi anh còn chưa có một nhận thức rõ ràng về bản thân, thì lý tưởng của anh chỉ là một trò cười mà thôi. Với thực lực hiện tại của nhà họ Tần, các người, để giành được dự án này là điều tuyệt đối không thể. Thế nên tôi khuyên anh sớm bỏ cuộc đi. Một khi thất bại, những phản ứng dữ dội phải gánh chịu sẽ khiến cả nhà họ Tần của các người tan đàn xẻ nhé. Lời cần nói tôi đã nói hết rồi. Nghe hay không tùy anh. Ông Tần giữ gìn sức khỏe nhé. Cháu đi trước đây. Tiểu Sương, cháu. Đưa tôi lên trên đi. Phản rồi. Đúng là phản rồi. Tiện nhân kia, cô ta thật sự tưởng mình là cái thá gì chứ? Anh đừng tức giận. Chúng ta không cần phải chấp nhận với hạng người đó. Hàn Sương kia chẳng qua là vì ghen tị chúng ta nắm giữ dự án của Vạn Hoa, ghen đỏ cả mắt rồi. Đúng kiểu bệnh ghen ăn tức ở. Thôi được rồi, lời điên cuồng của một kẻ bị ruồng bỏ chẳng đáng để tâm. Từ nay về sau, con sẽ dẫn dắt tập đoàn Tần Thị từng bước tiến tới huy hoàng. Đến lúc đó, con sẽ khiến cô ta phải trả giá cho từng chữ cô ta nói ngày hôm nay. Đúng vậy, chúng ta phải trả thù cô ta thật đau đớn. Thế mới là con trai của ta chứ. Khi nhà họ Tần chúng ta tiến tới huy hoàng, sẽ có ngày cô ta phải hối hận mà khóc lóc. Thế thẻ VIP đó là thế nào? Rõ ràng không phải là thẻ VIP của Đông Phương Thịnh Đình. Tại sao lại khiến quản lý của Đông Phương Thịnh Đình phải cung kính? Hơn nữa còn nói rằng Hàn Sương là vị khách tôn quý nhất. Ngay cả VIP cao cấp cũng không có đãi ngộ đó. Thế thì đã sao? Chỉ là cái thẻ rách thôi mà, có ăn được không? Nhìn cái bộ mặt đó kia, cầm cái thẻ rách mà làm bộ làm tịch, sớm muộn cũng rước họa vào thân. Dịch Hiên, giữa cháu và Tiểu Sương có phải có chuyện gì giấu ta không? Ông nội, anh cháu và Hàn Sương đã ly hôn rồi. Vũ Đồng, Dịch Hiên, cháu và Tiểu Sương thực sự ly hôn rồi sao? Cái thằng nhóc hỗn xược này, hồ đồ, thật là hồ đồ. Lão gia tử, ngài nghe ngài nói kìa. Ngài nói xem, nếu không phải năm đó ngài nhất quyết bắt Dịch Hiên phải cưới cái cô Hàn Sương đó bằng được, cô ta có thể bám lấy nhà họ Tần chúng ta 5 năm sao? 5 năm nay, cô ta ăn của chúng ta, uống của chúng ta, còn suốt ngày lười biếng không làm gì. Theo con thấy nhé, cô ta chính là gánh nặng của Dịch Hiên nhà chúng ta. Đúng vậy. Anh cháu bây giờ có dự án của tập đoàn Vạn Hoa trong tay, chẳng bao lâu nữa sẽ trở thành người dẫn đầu giới thương nghiệp. Vậy Hàn Sương có tư cách gì đứng cạnh anh trai cháu? Ly hôn đi cho sạch nợ. Lão gia tử vẫn là quá đề cao cô ta rồi. Cô ta chẳng qua chỉ là một cái bình hoa có chút nhan sắc mà thôi. Cô ta rời khỏi nhà họ Tần chúng ta, đối với chúng ta mà nói chỉ là vứt bỏ một gánh nặng thôi. Bậy bạ. Hàn Sương vốn không cho ta nói với các người. Năm đó nhà họ Tần suy sụp trong một đêm, chính Tiểu Sương đã chia tay cứu giúp, mới giữ được nhà họ Tần tiếp tục tồn tại. Nó chia tay ra giúp đỡ. Nó là một kẻ bị bỏ rơi được nhận nuôi, thì giúp được chúng ta cái gì chứ? Năm đó nhà họ Tần sắp phá sản, hoàn toàn dựa vào Tiểu Sương và tập đoàn Vạn Hoa bắt mối được với nhau mới có thể ổn định được công ty. Nếu không có Tiểu Sương thì giờ này đến cửa công ty các người cũng chẳng chạm tới được. Nhà họ Tần đã sớm tiêu tùng rồi. Không chỉ có thế, nhà họ Tần chúng ta số vốn đầu tiên để khởi nghiệp lại cũng là do Tiểu Sương đưa. Ông nội,
Ông là số tiền đó là do Hàn Sương đưa sao? Nghĩa là từ 5 năm trước nó đã bắt mối với tập đoàn Vạn Hoa rồi. Đúng vậy. Điều này sao có thể? Tập đoàn Vạn Hoa là gã khổng lồ gắn liền với Kiểu Tiêu Các mà. Nó chỉ là một người phụ nữ quanh quẩn trong nhà làm nội trợ. Sao có thể liên quan tới tập đoàn Vạn Hoa được? Đúng vậy, nếu nó có bản lĩnh đó thì còn ăn bám trong nhà chúng ta sao? Giữ lại Tiểu Sương vốn là gốc rễ để nhà họ Tần hưng thịnh lâu dài. Bây giờ thì hay rồi. Tất cả đều bị các người phá hỏng rồi. Ông nội, ông nói vậy là có ý gì? Nhà họ Tần chúng ta hiện tại chẳng phải vẫn đang rất tốt sao? Đúng vậy. Chờ Dịch Hiên triển khai xong dự án này, nhà họ Tần chúng ta muốn không vẻ vang cũng khó. Đến lúc đó còn phải dựa vào người ngoài như nó sao? Ông nội, ông yên tâm. Tần Dịch Hiên cháu từ trước tới nay chưa bao giờ dựa vào người ngoài. Cho dù chỉ dựa vào một mình cháu cũng sẽ đưa nhà họ Tần tới đỉnh vinh quang. Trợ lý Ngô. Alo, Hiểu Lệ. Tần tổng, xảy ra chuyện rồi. Các đối tác của tập đoàn chúng ta đều muốn chấm dứt hợp tác. Cô nói cái gì? Tôi cũng không biết. Hiện tại 9 trên 10 đối tác đều đã gửi thư chấm dứt hợp đồng. Cứ tiếp tục như vậy, chuỗi vốn của công ty sẽ đứt đoạn hoàn toàn. Sao lại như vậy? Tần tổng, bây giờ chúng ta phải làm sao? Cô đừng vội. Cô đi ổn định nội bộ công ty đi. Còn phía đối tác để tôi giải quyết. Nhất định phải nhanh lên đấy. Tần tổng, hiện tại đang là thời điểm mấu chốt khởi động dự án mới. Chuỗi vốn mà đứt, dự án chắc chắn không thể triển khai. Nhưng nếu không thể triển khai thì khoản tiền bồi thường vi phạm hợp đồng khổng lồ đó sẽ khiến công ty chúng ta phá sản hoàn toàn. Được rồi, tôi biết rồi. Alo, Triệu tổng. Tôi là... Alo, Chu tổng, tôi là Tần. Xin lỗi, Chu tổng đã dặn dò rồi. Những cuộc gọi từ tập đoàn Tần Thị, ông ấy nhất quyết không nghe máy. Alo, Bạch tổng, là tôi đây. Tần Dịch Hiên phải không? Tôi và cậu không có gì để nói cả, tự giải quyết đi. Alo, Phó tổng. Tôi, Tần tiên sinh, với năng lực hiện tại của anh vẫn chưa đạt đến tiêu chuẩn tối thiểu để hợp tác với chúng tôi. Những ưu đãi đặc biệt trước đây chúng tôi dành cho anh, nay chúng tôi quyết định thu hồi toàn bộ. Phiền anh sớm hoàn trả lại đơn hàng. Anh, chuyện gì đã xảy ra vậy? Sao lại như vậy được? Chỉ trong một đêm thôi mà. Sao lại như vậy được? Anh, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Anh nói gì đi chứ? Nhà họ Tần cuối cùng cũng không tránh khỏi suy tàn. Hàn tiểu thư, cô đến sớm hơn 1 khắc so với giờ hẹn. Tôi luôn như vậy. Hãy nếm thử loại trà Long Tỉnh Minh Tiền năm nay xem. Cảm ơn. Vẫn là nên nói vào chuyện chính đi. Thẩm đại thiếu gia, có chuyện gì cứ việc nói thẳng. Hàn tiểu thư đang nghi rồi. Lần này tôi đến Liễu Thành chính là muốn cùng cô thực hiện hôn ước đã định từ năm xưa mà thôi. Nhà họ Thẩm có ơn với nhà họ Hàn, chỉ cần yêu cầu của Thẩm đại thiếu gia không quá vô lý, tôi đều sẽ cân nhắc chấp nhận. Vậy nên tôi hy vọng Thẩm đại thiếu gia nói rõ ràng, để tránh sau này nảy sinh hiểu lầm. Tôi muốn kết hôn với cô. Được, nhưng tôi muốn biết lý do ngoài hôn ước này. Thật ra mối quan hệ của tôi với nhà họ Thẩm ở Kinh Thành không hề êm đẹp như vẻ bề ngoài. Những năm gần đây, nhà họ Thẩm trao đảo không yên, họ muốn dựa vào liên hôn để ổn định tình thế. Nhưng tôi không thích đối tượng liên hôn mà họ sắp đặt cho tôi. Nhưng theo tôi được biết, nhà họ Thẩm ở Kinh Thành đối với hôn ước của anh có quyền quyết định tuyệt đối. Đúng vậy. Nhưng giữa chúng ta có một tờ hôn thư, và tờ hôn thư đó, cho dù là nhà họ Thẩm ở Kinh Thành cũng không thể không thừa nhận. Tờ hôn thư đó có điểm gì đặc biệt? Ở trên đó có sự tồn tại mà ngay cả nhà họ Thẩm cũng không dám trái lại. Vậy tờ hôn thư đó hiện đang ở đâu? Nhưng 3 năm trước, sau khi ông ấy qua đời, nó vẫn nằm lại ở căn nhà cũ. Vài ngày nữa là lễ mừng thọ bà ngoại tôi. Tôi muốn mời Hàn tiểu thư cùng tôi trở về đó. Một là để chúc thọ bà ngoại, hai là để lấy lại hôn thư. Không vấn đề gì. Sau khi ông ngoại mất, nhà Mộ Dung có thành kiến rất lớn với tôi. Tôi nghĩ lần này Hàn tiểu thư cùng tôi trở về chắc chắn sẽ bị họ làm khó dễ. Cô phải chuẩn bị tâm lý. Đã là chuyện tôi đã hứa với anh, tuyệt đối sẽ không xảy ra sai sót. Còn về chuyện lễ mừng thọ,
tôi sẽ cùng anh đối mặt. Vậy thì đa tạ Hàn tiểu thư. Tôi cũng sẽ chuẩn bị một số tài nguyên để phòng ngừa bất trắc. Được. 2 ngày nữa chúng ta gặp lại. 2 ngày nữa gặp lại. Thông báo cho toàn thể Cửu Tiêu Các và các phương trấn thủ chuẩn bị lễ vật hậu hĩnh. 2 ngày nữa gửi đến nhà họ Đường ở Giang Châu để mừng thọ Đường lão thái quân. Rõ. Kể từ ngày hôm nay, truyền chiếu lệnh của tôi sẽ chính thức tiếp nhận vị trí các chủ Cửu Tiêu Các. Tuân lệnh các chủ.